Nếu mà nói rằng là thôi cái nỗi đau nó xảy ra như thế rồi, thôi bây giờ cố vui sang chuyện này đi, làm việc kia đi. Cá nhân mình thì mình luôn luôn nghĩ là như thế này, phải chịu đến tận cùng cái nỗi đau ấy đi thì nó mới tiêu tan được. Còn nếu như mà bây giờ chúng ta lại kiểu như là thôi gác nó lại, phủ một lớp tro lên trên đó, thì cái vết thương ấy nó vẫn chỉ là một cái vết thương hở và nó được phủ tro thôi, chứ nó cũng chưa được tiêu tan. Xin chào mừng mọi người quay trở lại với Education buổi thứ hai. Thì hôm nay đến với phim trường thì Hùng rất là vinh hạnh được mời đến đây một cái khách mời rất là đặc biệt. Và đối với Hùng là chị là một trong những người mà rất là tuyệt vời và thậm chí và cũng rất là may mắn luôn. Bởi vì chị có một cái chương trình rất là ý nghĩa. Và hôm nay Hùng rất vui khi mà được đến đây. Chị Thu Uyên là người đã tạo ra cái chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly và là người đã kiên định với cái hành trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly đến thời điểm này đã được là 15 năm rồi. Và xin chào mừng mọi người đã đến với chị Thu Uyên, là người sáng lập và là host của chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Xin kính chào các khán giả của Vietcetera. Chào anh Hùng. Rất là cảm ơn chị Uyên đã dành thời gian đến với phim trường hôm nay. Em nghĩ là chị Uyên cũng sẽ rất là ngạc nhiên. Vậy đâu là cái điểm chung giữa chị Uyên và Education? Tại sao khách mời của Education lại là một nhà báo, một biên tập viên, MC truyền hình? Thì đó là bởi vì cái chương trình mang dấu ấn của chị là Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Bởi vì em nghĩ cái chủ đề chia ly á, nó là cái chủ đề mà thật sự là không ai muốn nói đến, không ai muốn mình trở thành một phần của câu chuyện chia ly đó. Nhưng mà em không chắc là liệu rằng có ai đó trong cuộc đời có thể tránh khỏi những cái tình huống như vậy. Và nếu khi mình không thể tránh khỏi, mình nên có sự chuẩn bị như thế nào cho những vấn đề đó. Thì em nghĩ là hay nhất là hãy nói chuyện với cái người mà được lắng nghe rất nhiều câu chuyện. Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly đến giờ chắc cũng phải 160 mấy tập đúng không chị? 163 tập. Là ít nhất là chị Uyên đã nghe được 163 câu chuyện, và phải còn chưa kể là có rất nhiều câu chuyện mà nó không được lên sóng truyền hình, đúng không? 2.600 hơn. 2.600 hơn. Cuộc tìm ra thì đồng nghĩa với việc là mình biết được hai phía của cái cuộc ly tán. Nếu như vậy thì em rất muốn biết là một cái người mà đã lắng nghe hơn 2.600 câu chuyện chia ly đó, thì định nghĩa về sự chia ly đối với chị Thu Uyên là như thế nào? Nếu mà định nghĩa một cái cách như mà mình bây giờ đang chợt nghĩ ra nhé, mình không dám gọi là có một cái khái niệm đâu, mà mình chỉ nghĩ rằng là nó là một cái thử thách, mà đấy là cái thử thách lớn nhất trong cuộc đời nếu như mà mình có thể hình dung ra. Bởi vì có một cái là gần như là gia đình, dòng họ, quê hương, nó là cái như cái nôi ấy. Thế mà một con người mà tự dưng bị ngắt ra khỏi đấy, ném ra một cái chỗ bên ngoài, hoàn toàn không còn có thể quay trở lại cái nôi của mình nữa, thì cái điều đấy nó khủng khiếp như thế nào. Nó cắt cả về tinh thần, nó cắt cả về mọi cái nuôi dưỡng. Thì cái điều đấy nó rất là khủng khiếp. Và mình luôn luôn nghĩ rằng vì sao mà cái chia ly nó lại tàn khốc đến thế. Nó tàn khốc đến nỗi mà từ đấy thì là người ta buộc phải sống, mà buộc phải sống thì người ta buộc phải mạnh lên. Thì mình luôn luôn nhìn thấy cái chia ly nó giống như là cái thử thách lớn nhất, đồng thời cũng là cái thử thách mà khi người ta vượt qua rồi thì người ta trưởng thành lên rất là nhiều. Nếu như vậy chị Uyên, thì trong muôn ngàn câu chuyện về chia ly mà chị đã được biết, chị đã chứng kiến á, thì đâu là những cái điểm chung của những câu chuyện đó? Có lẽ là thế này, người Việt Nam thì rất ít khi mà nói về cái đau đớn của mình. Người Việt Nam thì cũng là, mình nghĩ là một trong những cái dân tộc mà cái sự mất mát chia ly nó nhiều kinh khủng, dày đặc luôn. Cho nên đến mức mà mọi người quen với nó, đến mức mà gần như có cho đến lúc 15 năm về trước mà bọn mình khi bắt đầu đặt ra cái vấn đề này ấy, thì rất là nhiều người mà họ bị ly tán họ còn ngỡ ngàng, bởi vì những cái điều mà họ chả nói với ai cả, họ chả nói được với ai, thì bây giờ có người lại muốn nghe đó. Thế thì cái giống nhất của họ là gì? Tức là rất nhiều người trong số những người bị thất lạc ấy, là người ta coi như cái nỗi đau đấy là một cái vết thương hở ở trong tim người ta đó, và họ giấu. Thì nghĩa là dù họ có về sau họ có thành đạt đi chăng nữa
thì họ vẫn rất là chông chênh. Thường thì bọn mình gặp cái cảnh tức là một người rất là vui vẻ, rất hòa nhã, rất biết điều, rất dễ thương và rất nghị lực. Nhưng mà khi mà động vào cái chuyện đấy một cái thì có thể là đầu tiên họ cũng chả biết bọn mình là ai. Nhưng mà khi mà đã bắt đầu nói rồi thì họ bắt đầu nói. Và khi họ nói thì bao giờ cũng là kèm với ruột gan. Tất cả những cái gì có ở trong lòng họ nó rất là giống nhau. Nó là cái sự chông chênh, cái sự thiếu hụt, cái sự mà giấu kín không biết nói với ai. Thực ra nếu mà đó là những thứ mà họ ấp ủ trong lòng nó lâu đến như vậy, và em có cảm giác là giống như nó luôn luôn hiện diện đâu đó trong cuộc sống của họ, thì tại sao họ lại ít nói ra thế chị? Có lẽ là tại vì nhiều người có hoàn cảnh vậy quá. Và thêm nữa, thực ra ấy, người Việt Nam có một cái rất là tài, tức là vượt qua quá nhiều thử thách. Chiến tranh này, rồi đói nghèo, và sau đấy thì là một cái cuộc vật lộn để mưu sinh. Cho nên là dường như họ phải giấu đi cái đấy đi. Nó giống như là, thì chúng ta đều biết rồi, có những cái mà nó thuộc về là cái đau nhất thì có bao giờ chúng ta nói ra đâu. Nó có liên quan gì đến việc là họ không có hy vọng hay họ không dám hy vọng về cái chuyện đoàn tụ không chị? Có. Đến bây giờ thì mọi người bắt đầu cởi mở rồi. Đến bây giờ thì khi bọn mình tiếp cận thì họ đã bắt có hy vọng. Và có nhiều người là bắt đầu đi tìm. Có nhiều người là chủ động đi tìm. Còn lúc trước thì không có. Họ luôn luôn nghĩ rằng làm sao mà có thể không có ảnh, không có tên, không có nhớ hoàn cảnh như thế nào. Lúc ấy còn bé quá, thậm chí không nhớ tên mình, không nhớ tên bố mẹ, không biết quê hương là đâu, chỉ có hình ảnh của cái này cái kia thôi. Thì làm sao mà có thể tìm được. Thì mình nghĩ là đến bây giờ thì khác rồi. Không biết là khi mà trao đổi họ có chia sẻ với chị á, là rơi vào những tình cảnh chia ly như vậy á, thì nó ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của họ? Thời điểm khi mà mới chia ly và cả một cái thời gian dài sau đó. Thế này, nó ảnh hưởng vào tất cả, và cuối cùng là cái chữ mà bọn mình thường phải nhìn thấy, tức là chông chênh. Thế còn cụ thể có những trường hợp như thế này. Có một chị bị gần đây nhất chị thất lạc ở trong cái cuộc chạy loạn ở Chiêu Lai. Tức là cái cuộc chạy loạn đấy là số người mà dẫm đạp nhau lên chết, rồi là bị ném lựu đạn từ trên xuống, rồi là bị cái bửng tàu nó dập. Lúc mà chạy loạn trong vòng một đêm đấy thôi thì nó chừng từ 400 cho đến 600 người ở trên một cái bãi biển đấy thôi, bãi biển Kỳ Hà. Thế thì biết là sau đấy 10 năm liền chị không nghe thấy, chị không nghe thấy gì nữa, tai chị hoàn toàn là điếc. Tại vì sao? Đấy là cơ chế tự vệ của chị thôi. Dần dần mãi về sau thì chị có chồng cũng rất là yêu thương, gia đình nuôi cũng chăm sóc, chị cũng được đi học một chút nhưng chị không học được. Và đến lúc mà bắt đầu có bình yên lại rồi thì sau 10 năm chị bắt đầu mới dần dần nhớ lại. Và chỉ đến khi mà bọn mình gặp lại, tức sau 40 năm đấy, hơn 40 năm, từ năm tháng 3 năm 75 đúng không? Mà cho đến lúc mà bọn mình làm cái chương trình đấy là nó là năm 2022. Thì là 47 năm hả? 47 năm. Thì chị mới bắt đầu chạy lại cái chuyện đấy. Chị mới chạy lại trong đầu chị những chuyện đấy. Còn trước đây thì chị không có. Chú nuôi của chị biết là chị là thất lạc trong chuyện đấy thì mới có liên lạc với bọn mình. Chứ còn bản thân chị là không bao giờ tua lại trong đầu chị những cái hình ảnh ấy. Chị không có kể lại cho chồng, cho con nghe chuyện đấy. Và lúc ấy khi chị kể lại thì là nó là gì? Nó là cái ngày đấy khi mà chị bị tuột tay mẹ và em lên được xà lan, còn chị bị rơi lại. Khi tỉnh lại thì chị bắt đầu phải đi lật từng cái xác lên xem có mẹ không, có em không. Thật ra em rất là chú ý nãy giờ là chị Uyên đã nhắc rất là nhiều lần từ trong trên. Cái người mà chị vừa kể thì em có thể cảm nhận là cái từ trong trên có nghĩa là gì? Thứ nhất là có thể người ta đang ôm một cái nỗi đau nó rất là lớn và rất là sâu. Rồi trong trên nó không có nghĩa là cái gì đó nó không trọn vẹn. Tức là cuộc sống người ta có thể có được rất nhiều thứ, người ta có thể có rất nhiều hạnh phúc, người ta có thể đạt được nhiều thứ trong đời, nhưng mà nó vẫn thiếu, vẫn không trọn vẹn. Và từ trong trên nó còn gợi cho em một cái cảm giác đó là không cân bằng. Và một ngày nào đó nó có thể có cái sự sụp đổ. Đó là cái cảm nhận của em từ trong trên. Thì có phải là đó là cái lý do mà chị đã chọn cái từ đó để nói về cái tâm trạng, cái cuộc sống, cái sự ảnh hưởng của những người mà họ phải đối mặt với sự chia ly không chị? Trong truyền hình bọn mình ấy đi quay á thì nó có một cái mình thỉnh thoảng nhắc các bạn là quay hơi trong tranh một tí cho chị nhá. Tức là nghĩa là gì? Nó không phải là tuân theo những cái quy tắc như thế này thế kia, nó có thể lệch sang bên này một tí, lệch sang bên kia một tí. Nó là trong tranh.
tức là nó không cân bằng. Mình hoàn toàn đồng ý với lại cái giải nghĩa của cái từ chông chênh, tức là nó không có cân bằng. Nó không cân bằng ở nhiều thứ, người ta có thể thành đạt rất là nhiều, nhưng mà người ta thậm chí chảnh mảng luôn với cả với cái sự thành đạt ấy nữa. Như vậy thì trong những cái câu chuyện mà chị gặp gỡ chị, có ai mà họ tự healing, họ tự chữa lành cho mình để cho họ rời khỏi cái chế độ trong trên đó không? Có rất nhiều cái cách chữa lành. Những người đấy mà mình quan sát ấy, thì ví dụ như là họ sẽ bảo vệ gia đình ghê lắm. Ví dụ trong gala của bọn mình sắp tới này, Tết này, thì sẽ có một câu chuyện nó rất là typical là của như Chèo Chile, tức là chiến tranh, ly tán trong chiến tranh. Từ cái thời mà cách đây, Hùng thử tưởng tượng là nó là từ những năm, tức là 50 đó, 50 của thế kỷ trước, 70 mấy năm rồi. Thì mấy chị em là ly tán. Thế và bây giờ thì bọn mình đoàn tụ trong cái gala này. Nhưng mà một bà cụ hơn 80 rồi, bà ấy sống thì cũng có một người con, chồng vẫn còn, nhưng mà trên đầu thì 2 vết sẹo, trong đấy 1 vết sẹo bom sát to như thế này. Khi mà gọi là bọn mình gọi là khai thác thông tin, thì khai thác thông tin thì điều gì thể hiện lên nhiều nhất là bà, thì thấy là ở bà cụ là cái tinh thần bảo vệ gia đình vô cùng lớn, bảo vệ con cháu vô cùng lớn. Có những cái cách mà người ta tự xử lý về cái vết thương của người ta ấy, nó rất là đặc biệt. Những cái cách như là kiểu như muốn lành thì đi tu hay là cái gì, nó không có vậy đâu. Họ sống một cái cuộc đời bình thường, hầu như không ai nhận ra cái điều đấy cả. Thế nhưng mà họ có những cái cách mà chữa lành giống như là họ sẽ quay lại bảo vệ gia đình của họ. Hoặc thậm chí là họ bảo vệ một cái tên của họ. Họ nhớ là tên của họ hồi xưa là như thế đấy. Thì đi gia đình nào, đi ai nuôi như thế nào đấy, họ cũng bảo vệ một cái tên đó. Tức là nó rất là nhỏ, những cái hành động mà người bình thường như mình không có bị ly tán nhiều đó thì mình khó mà có thể tưởng tượng ra được. Nhưng mà khi mà biết cái điều đấy họ làm bởi vì cái vết thương cũ thì mình rất là xúc động về những cái chi tiết nhỏ nhỏ vậy. Em muốn hỏi nữa là mình đang nói chia ly ở một cái cấp độ em cho rằng nó rất là lớn. Mình nói về những cái cuộc chia ly ở những cái cấp độ nhỏ hơn thì sao chị? Ví dụ như là người ta phải xa nhà rất là nhiều năm để người ta đi tìm một cái sự cải thiện cuộc sống. Em hay dùng được là một cái từ mà rất là quen thuộc với người Việt, đó là tha hương. Thì ở cái mức độ đó thì như thế nào? Hay là những cái chia ly mà nó gần gũi với người trẻ hơn? Ví dụ như là sự chia ly một người họ rất yêu thương, nhưng mà có thể họ sẽ không bao giờ gặp lại nữa. Cái này nó có, mình tạm phân định ra, nó là có 2 cái dạng chia ly. Một cái chia ly là mình có quyền lựa chọn. Ví dụ như mình có quyền lựa chọn là mình sẽ rời quê đi học, mình có thể đi nước ngoài học, hay mình có thể không làm ở thành phố này mà sang thành phố khác, thậm chí sang nước khác. Thì cái đấy là nó có cái sự lựa chọn. Một khi mà có sự lựa chọn là có cái sự so sánh, tức là họ phải nhìn thấy có một cái lợi ích gì đấy, cho nên nó thuộc ngoài cái phần gọi là có ý kiến của mình. Nó chỉ có cái là những cái mà nó xảy ra đột ngột, nó xảy ra nó ngoài bất cứ một cái sự mong muốn nào cả. Ví dụ như mọi cái chia ly từ nhỏ đến lớn, ví dụ như mất đôi dép chẳng hạn là chia ly, đúng không? Hay là mất cái con gấu bông mà mình yêu quý, ngày nào mình ngủ với cũng là chia ly, đúng không? Thì tất cả những cái việc đấy là cái mà mình không bao giờ mong muốn, nhưng mình hãy coi nó giống như là mình đi ra ngoài trời và trời mưa vậy đó. Nếu mà có biết dự báo thời tiết mà mình có mang cái ô thì đấy là cái sự gọi là chuẩn bị cho mình thôi, chứ mình có tránh được mưa đâu. Đó, thì mình nghĩ là khi mình bắt đầu vào trong cuộc đời thì bao giờ mình cũng rất hăm hở. Thực ra không ai nghĩ đến chia ly, hầu như không ai nghĩ đến chia ly hết. Nhưng mà rồi cuối cùng ấy, cứ nghĩ đi nghĩ lại đi, rồi mình cũng phải tự tước bỏ một số thứ. Đấy là cái sự lựa chọn của mình. Hoặc là mình sẽ buộc phải chịu những cái chia ly. Có những cái mất mát, như là anh Hùng vừa nói đến chuyện là phải mất đi người thân của mình. Rồi thì ai cũng như thế. Mọi thế hệ nó giống như một cái củ hành tây ấy, bóc hết lớp vỏ này đến lớp vỏ khác. Nói về chia ly nó giống như một cái tất yếu vậy đó. Mà nếu như đã nói đến tất yếu thì không có đặt câu hỏi là làm thế nào để tránh nó nữa. Mà chỉ có thể đặt câu hỏi là vượt qua nó như thế nào.
Một cái câu hỏi nó chợt nảy ra trong đầu em đó, liệu rằng chúng ta có đang đánh giá thấp cái mức độ ảnh hưởng của những cái cuộc chia ly đó không? Giống như là em nghĩ giống như đơn giản tuổi trẻ thôi, khi mà mình từ quê mình vào thành phố, mình học đại học hay mình kiếm công việc làm, thì em nghĩ là đầu tiên có thể có rất nhiều sự hồ hởi. Nhưng mà nhiều khi mình cũng không có, đúng là nhiều khi mình không có đủ trải nghiệm mới chị, không có đủ cái trải nghiệm để mình đánh giá được là thật ra những chuyện này nó sẽ ảnh hưởng mình tới đâu, rồi những cái thứ mình đang mất là cái gì, rồi liệu rằng mình có đang đánh đổi những cái thứ mà mình rất là quan trọng, rất là có ý nghĩa với mình, để dành thời gian cho những cái điều mà có thể mình đã không cần đến vậy không? Mình nghĩ là cái cuộc chia ly đầu tiên thì phải nói là khi mình bắt đầu là con người mình chui ra khỏi bụng mẹ, đấy là một cái cuộc mà gọi là một cuộc ly tán đầu tiên, đúng không? Thế thì đang ở một cái chỗ ấm như thế, ăn no như thế, sướng như thế mà đến lúc mình phải chui ra ngoài, đó là tất yếu. Cá nhân mình nghĩ là nên coi mọi thứ nó như tất yếu, kể cả cái chuyện chia ly. Bất kể là chia ly là có định trước hay là chia ly có định trước là dễ nhất đấy nhá. Thế là mình đã có một cái sự so sánh và lựa chọn rồi. Còn cái chia ly mà đùng cái nó đến với mình thì mình vẫn phải coi nó là tất yếu đi. Mình trưởng thành, buộc là mình phải trải qua những chuyện đó. Đó là những cái thử thách để cho mình cải thiện bản thân đó. Nó trở thành con người đó. Dĩ nhiên không ai muốn nói đến những điều tiêu cực, không ai muốn nói đến những điều mất mát, không ai muốn mình trở thành một phần trong những câu chuyện chia ly á. Nhưng mà có khả năng là cái điều đó nó sẽ khó tránh khỏi. Thì như vậy mình sẽ phải chuẩn bị như thế nào để một ngày nào đó, ví dụ mình rơi vào tình huống đó, thì mình biết cách đối mặt, mình biết cách vượt qua không chị? Mình rất là thích cái từ phải sống. Phải sống. Tại vì thực tế ra là có những cái trường hợp nó khủng khiếp đến mức mà tưởng như đến đấy là đứt luôn, không thể nào mà có thể vượt qua được. Thế thì khi mà đã phải sống rồi thì nó sẽ bắt đầu xuất hiện những năng lực. Thì mình nghĩ rằng cái đầu tiên á, là cái gọi là xuất phát điểm về tư duy đầu tiên phải nghĩ rằng là mình phải sống. Cái thứ hai nữa, khi mà đã rơi vào một cái trường hợp gì mà ly tán rồi thì phải hiểu rằng là phải để cho nó xuống đáy. Ý ở đây là sao chị? Tức là có những cái biện pháp chữa lành nó thuộc loại là nó cũng hơi kiểu như là hơi ảo tưởng tí. Cái từ mà em thấy người trẻ hay dùng là kiểu toxic positivity, kiểu vậy đúng không chị? Những sự lạc quan nhưng nó hơi độc hại, bởi vì nó không có cơ sở. Mình cũng không biết là thì nó có độc hại không, nhưng chỉ có cái là nếu mà mình chịu cảm giác mạnh quá, ví dụ như là uống rượu thật nhiều, nhảy nhót thật nhiều, cái thứ vân vân, rất thích. Nhưng mà nếu mà cứ liên tục mà sử dụng cái biện pháp đấy thì nó vô giá trị luôn. Và nó không giải quyết được vấn đề. Thế thì với cái sự gọi là chia ly và mất mát ấy, mình không sử dụng được những cái biện pháp đó, mình không thể huyễn hoặc bản thân mình được, bởi vì nó mất mát thật rồi, nó chia ly thật rồi. Nhưng điều đó nó có đồng nghĩa là mình không có hy vọng không chị, hay là mình không dám hy vọng? Có những cái hy vọng được, có những cái không thể, đúng không nào? Ví dụ như là bây giờ mình mất một người thân, mình còn gì hy vọng? Mình chỉ có thể chấp nhận thôi. Mình chấp nhận cái điều đấy thì nó là như thế này. Có lẽ là lúc mà mình còn trẻ hơn á thì vọng động nhiều lắm chứ. Tức là mình cũng không biết phải làm sao để có thể tự xử lý những cái vấn đề mà mình sẽ không bao giờ làm lại được. Có những cái mà mất mát không thể lấy lại được, không thể làm lại được. Thế thì có lẽ có một cái cách là mình chấp nhận cái điều đó và mình bắt đầu quan sát nó. Tức là chấp nhận nó đi, nó đã mất mát rồi đó, và mình cứ quan sát nó thôi, quan sát cái nỗi đau của mình ý. Nếu mà nói rằng là thôi cái nỗi đau nó xảy ra như thế rồi, thôi bây giờ cố vui sang chuyện này đi, làm việc kia đi. Cá nhân mình thì mình luôn luôn nghĩ là như thế này, phải chịu đến tận cùng cái nỗi đau ấy đi thì nó mới tiêu tan được. Còn nếu như mà bây giờ chúng ta lại kiểu như là thôi gác nó lại, phủ một lớp cho lên trên đó, xong đó thì mình sẽ say mê cái này, say mê cái kia, thì tất cả cái đấy nó cũng hơi có vẻ như, đối với cá nhân mình ý, thì nó sẽ là có vẻ như là mình đang kiểu như là huyễn hoặc một tí đấy. Mình thì cái vết thương ấy nó vẫn chỉ là một cái vết thương hở và nó được phủ cho thôi, một đống tro, một đống than và nó được phủ cho thôi, chứ nó cũng chưa được tiêu tan. Hãy cứ quan sát nó thật kỹ vào, mình cứ chịu chấp nhận đau, cái cuộc này thật đau đi, thì có lẽ là nó sẽ đi ra. Bởi vì nó sẽ có những cái từ đấy mình sẽ rất là sáng suốt, mình sẽ hiểu được là cái gì nó là ngoại cảnh, cái gì nó là chính trong bản thân mình. Ở trong bản thân mình là mình có thể xử lý được, đúng không nào? Còn với ngoại cảnh mình có thể chấp nhận, thì khi mà đã đi đến đấy rồi thì
nó mới được giải quyết. Em hiểu. Thực ra để thay đổi cái không khí trầm buồn nãy giờ của chị em mình á, mình muốn nói một thứ tích cực hơn chút đi. Và em rất muốn hỏi chị ở hai cái chủ thể. Thứ nhất là chủ thể là từ những người họ là những nhân vật trong những câu chuyện chia ly đó. Cái thứ hai là từ những người ở bên ngoài nghe thấy những câu chuyện đó, nhìn thấy những câu chuyện đó, thì đâu là những điều tích cực chúng ta có thể học được để chúng ta thay đổi cuộc sống chúng ta. Nói về cái thứ hai trước, tức là ảnh hưởng thế nào đến những cái người mà biết câu chuyện đó, đúng không? Thì đột nhiên mình đọc ở trên YouTube ấy, trên kênh Như Chè với Chili của bọn mình, thì một cái chương trình nó rất là cũ rồi, có lẽ nó là phải là cái quãng mà năm đầu tiên của Như Chè với Chili ấy, thì mới thấy các bạn đi xem lại và các bạn ấy có một cái nhận xét là em xem cái chương trình này từ hồi tiểu học mà bây giờ em đã hơn 20 tuổi rồi, tức là bạn cái cỡ như đại học ấy. Thì em đến bây giờ em xem lại chương trình này, hôm qua em xem lại chương trình này thì em đã hiểu ra rồi. Những câu chuyện nó rất là bình thường như thế, cái cuộc đời thật như thế luôn đó. Nhưng mà khi mà buộc phải chứng kiến, được chứng kiến, thì người ta sẽ có những cái cảm giác rất là lạ. Ví dụ như là mình có một khán giả mà cứ đề nghị là nhờ là đến trường quay. Thế thì anh ấy là hiệu phó của trường Đại học Tôn Đức Thắng, anh là luật sư, thì anh ấy có đến một số lần đưa cả mẹ anh đến. Sau đó thì có một lần gặp và bắt đầu nói chuyện thì anh ấy bảo rằng là chị biết không, hồi xưa ấy, em với mẹ em là 10 năm không có nói chuyện với nhau. Nhưng mà vì xem Như Chè với Chili, thế là em mới thấy là không thể được, và em quay trở lại thì hai mẹ con bây giờ vô cùng yêu quý nhau. Và cho đến bây giờ thì hai mẹ con vẫn theo cái cách là cùng nhau xem Như Chè với Chili. Em có sự đồng cảm. Cái đồng cảm đầu tiên là thật ra đồng cảm với chị cũng là bởi vì chị thật sự rất yêu Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly, nên mới là người coi lại comment của rất là nhiều tập. Thì giống như thật ra em cũng hay coi lại comment của mọi người khi em làm một cái chương trình gọi là Đi Để Trở Về hàng năm. Không, nhưng mình phải đính chính, tức là cái comment đấy bởi vì mình là admin mà, cho nên là nó cứ nhảy, nó hiện lên trên điện thoại đó. Dạ, tức là các đúng. bạn đi ngày, ví dụ như là các bạn vừa nhưng comment mà em nói cái chị là mình nghe nhìn nè, luôn. nếu mà chị không có yêu thương nó thì chị có thấy mà chị cũng không có đọc đâu. Mình cứ đọc đi đọc lại những cái gì mọi người chia sẻ, mình thấy cái ý nghĩa hơn trong cái công việc mình làm. Đó là cái đồng cảm thứ nhất của em. Cái đồng cảm thứ hai của em đó là 160 mấy tập rồi, nhưng thật ra là em coi được có vài tập rồi. Thật ra em có một cái nỗi sợ, nỗi sợ nó rất là cá nhân thôi. Em có kể với chị là em cái sợ quý con mình coi quá nó vận vô mình. Có một cái nỗi sợ mà thật ra em đúng là không hề mong muốn một cuộc chia ly thật. Biết là mình phải chuẩn bị sẵn sàng, nhưng mà đúng là không hề mong muốn. Nhưng mà em có coi được vài tập. Thì em từ góc độ cá nhân của em thấy là em học được rất nhiều thứ từ chuyện đó. Thứ nhất là những cái mình tưởng là những cái mâu thuẫn gia đình, thật ra mình nghĩ nó lớn nhưng nó không lớn. Nó không quan trọng đến vậy, nó không to tát đến vậy, nó so với tình thân. Đó là cái em có thể thấy được. Hay là em học được cái chuyện đó là trân quý hơn chuyện mình mỗi ngày mình có thể còn được thấy ba mẹ mình. Như đừng vậy, em chia sẻ với chị là đến giờ em vẫn ở với gia đình. Cũng có rất nhiều lần em suy nghĩ đến cái chuyện là thôi dọn ra ngoài ở riêng, thoải mái hơn, tự do hơn. Nhưng mà xong rồi em cứ nghĩ lại, đó có những người họ ước gì họ có thêm một ngày để có họ ở bên cạnh, thì tại sao mình không trân trọng cái điều đó? Thì đó là cái mà em cũng học được cái chuyện là đúng là có người đứng ngoài mà nhìn vô cái chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Rồi cái thứ ba em cũng học được là mình đặt câu hỏi lại là vậy những điều gì thật sự có ý nghĩa, thật sự quan trọng trong cuộc sống của mình. Ví dụ như tiền bạc, thành đạt của sự nghiệp, hay là sự công nhận của một cái nhóm công chúng nào đấy, liệu rằng nó có quan trọng hơn để mình đánh đổi cái thời gian mình dành cho người thân, những người thật sự quan trọng mình hay không? Thì đó em muốn kể chị giống như một fan nhỏ của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly, để thấy rằng là chúng ta thật sự học được rất nhiều thứ khi chúng ta nhìn thấy những câu chuyện đó. Rồi vậy đi tiếp cái phần còn lại câu hỏi của em á, đó là vậy những người trong cuộc thì sao? Những người họ là nhân vật trong những câu chuyện chia ly thì sao? Thì họ đã học được cái gì? Mình nghĩ là chắc chắn là đa số trong đó thì mọi người sẽ không nghĩ đến là chuyện là học được cái gì. Tại vì là đã rơi vào đấy rồi thì ai mong muốn đâu mà học từ đấy. Không ai muốn cái điều đấy cả. Nhưng mà cái mà mình nghĩ là nếu mà đứng từ bên ngoài nhìn ấy, thì mình sẽ thấy là như thế này. Cái chia ly nó cũng nó giống như là một cái tất yếu trong cuộc đời ấy.
Nó có hạnh phúc thì nó có bất hạnh, nó có chia ly, nó có may mắn thì nó sẽ có cái là không may mắn, thiệt thòi vân vân. Thì chia ly nó cũng là một cái dạng của cái phía bên màu đen, ví dụ như vậy đi. Thì có nghĩa là gì? Nó là một cái nền tảng để cho cái màu trắng kia nó sáng lên, đúng không? Bình thường chúng ta đều cảm thấy là ôi trời ơi, tại sao điều này lại xảy ra với mình? Tại sao mà mình lại bị như thế? Gọi như là cái không may mắn của mình nó là tột đỉnh rồi, mình chỉ nhìn thấy cái sự bất hạnh của mình thôi. Nhưng mà đến khi mà xem như chị Hiếu với chị Ly hoặc biết những cái câu chuyện đấy thì nó còn có một cái nữa. Tức là mình sẽ thấy là như Hùng nói là mọi chuyện nó rất là nhỏ. Và mình phải chính là những người giải quyết đấy một cách đơn giản và với một cái tâm thế hoàn toàn khác. Tâm thế là mình vẫn còn rất là may mắn. Mình may mắn còn có gia đình, mình còn có chỗ về, còn có bố có mẹ, còn có công ăn việc làm, còn có cái ăn. Thì đối với những người mà người ta bị ly tán thì có thể là về gọi là một cách ý thức thì người ta không nghĩ đến chuyện là người ta được cái gì trong cái chuyện chia ly đâu. Nhưng mà nói thật là mình cũng phải nói là như này, mình vốn là một bà mẹ tương đối là ảo tưởng. mình có một cô con gái và mình luôn luôn ước là trời, làm cái gì đấy tốt nhất cho con gái. Chưa bao giờ mình lại nghĩ rằng là ôi con hãy phải có thử thách. Có mỗi cái món thử thách là mình không nghĩ đến cho con mình thôi. Tất cả những cái đấy thôi để mẹ chịu, mẹ nhận hết. Nếu như mẹ có thể làm được. Nhưng mà cái đấy là sai. Ngay tất cả những cái mất mát, ly tán, rồi là những cái thiếu may mắn, những cái thiệt thòi, các thứ vân vân, nó cũng giống như là một cái điều kiện tất yếu mà một con người muốn trưởng thành thì sẽ vượt qua. Còn nếu như chúng ta chỉ muốn một cái phần nửa ấy thôi thì chắc chắn là rất là ảo tưởng. Thế thì những cái người mà bị ly tán á, mình có thể rất thương họ, nhưng không có nghĩa là thương là bởi vì là họ kém hơn, họ điều kiện kém hơn những người khác. Mình thương cái kiểu khác, thương là họ đã rơi vào đúng cái lúc đấy, họ đói ăn vào lúc đó, họ bị bỏ rơi vào lúc đấy, họ bị đánh đập vào lúc đấy. Không, cá nhân mình thì mình nghĩ rằng là một người mà không có quá nhiều thử thách thì cũng là một cái rất là thiệt thòi trong đời đấy. Nếu như vậy em rất là thắc mắc là như vậy thì một cái người mà đã nghe rất nhiều câu chuyện về sự chia ly và có thể lờ mờ cảm thấy rằng có lẽ chẳng có công thức nào giúp chúng ta tránh khỏi những cuộc chia ly đó, thì chị sẽ nói gì với con gái của chị? Có lẽ là gần đây thì mình đã bắt đầu không có kiểu như là ôm tay bảo bọc con gái giống như kiểu con xin ông bà xin mẹ là đừng để cho con bé nó không thế này, nó không thế khác, các thứ vân vân á. Mà chị sẽ nghĩ kiểu khác, mình sẽ nghĩ kiểu khác, mình sẽ nghĩ nó sẽ đủ năng lực để mà có bất cứ chuyện gì xảy ra trong cuộc đời thì nó cũng sẽ vượt qua được một cách lạc quan nhất. Còn mình sẽ không ước theo cái kiểu rằng là ôi giá như đừng có Covid thì bọn nó sẽ không mất 2 năm ở trong nhà kiểu vậy đó. Hồi xưa thì mình áy náy lắm, mình bảo trời, nó đang trẻ mà bây giờ 2 năm chúng nó dừng cả sự nghiệp, dừng cả sinh con đẻ cái các thứ vân vân. Thế thì rất là thương, nhưng mà cái điều đấy cũng là một cái điều mà rất là tích cực luôn. Nếu mà nhìn vào rằng chúng nó đã tìm ra cái cách để xử lý với cái hiện trạng là phải ở trong nhà suốt 2 năm không làm được cái gì thì chúng nó làm gì. Thì đấy là một cái điều rất là tích cực. Thì dần dần là tự mình sẽ cảm thấy là không cần có phải bảo bọc cho con, mà nên nhìn thấy ở trong mỗi một cái, tức là thôi mình yêu thương con, mình luôn luôn hiện diện cạnh con thôi, chứ còn mình không có can thiệp, bởi vì nó sẽ tự lớn lên. Ở vài năm đầu tiên thì có thể là cái sự rung cảm của chị á, nó sẽ rất là lớn, nó sẽ khiến cho chị sẽ dễ bị buồn luôn cả nỗi buồn của nhân vật, đau luôn cả nỗi đau của nhân vật. Nhưng mà 10 năm tiếp theo rồi sao chị? Thực lòng nhé, vì sao mọi người cứ nói là như chị Hồng Ly nó không có bị kém cái sự hấp dẫn đi, mặc dù là nó làm 15 năm rồi. Thực ra là nếu mà gọi đấy nó là một cái chương trình truyền hình đi, thế bây giờ nó không phải là chương trình truyền hình, nó là một cái hoạt động xã hội mà tìm kiếm đoàn tụ người thân. Nhưng mà nếu mà xét về mặt là nó có một cái chương trình nó tên là Như Chia Hề với Chia Ly, trùng tên với cái hoạt động đó, thì cái chương trình đấy 15 năm, một cái format truyền hình thì chắc chắn là nó đã quá cũ đúng không? Thế nhưng tại sao nó vẫn có cái tính sống động của nó vẫn có cái sự hấp dẫn của nó, thì bởi vì đấy là cuộc sống. Thế cho nên là với cá nhân mình thì mỗi một cái nỗi đau nó cũng rất là khác nhau. Nên mình chẳng bao giờ nói có nghĩa thật là là mãi đến bây giờ đã 15 năm, 160 mấy số, nhưng mà chị vẫn sẽ có những cái cảm xúc như vậy. mà cũng không phải chỉ riêng mình.
Tất cả các em ở trong cái đội của mình, tất cả đội của mình đều đang nuôi những câu chuyện đấy trong đầu, đang nuôi những cái nỗi đau khổ đấy trong đầu. Vậy đâu là những cái bài học quan trọng nhất chị Uyên đã học được trong suốt 15 năm cũng như chưa hề có cuộc chia ly? Mình cũng trưởng thành lên từ Như Chèo Chia Ly rất là nhiều. Từ cái lúc mà mình bắt đầu làm Như Chèo Chia Ly là mình mới có 40 chứ mấy ha. Lúc ấy cũng chưa hẳn phải là rất là cứng cỏi đúng không? Cho đến bây giờ thì chắc chắn là mình thấy là mình trưởng thành hơn. Còn cụ thể là từng cái gì thì mình nghĩ là nó phải có một số cái giống như là các em mà mới vào Như Chèo Chia Ly, vốn các em đã có cái đó rồi. Giống như là để một người mà có thể trải qua được một số những cái ví dụ như làm lính cứu hỏa chẳng hạn, thì vốn nó đã phải có ở trong người một số cái đặc tính rồi, nó chỉ được rèn giũa hơn thôi. Như vậy thì cái chữ đoàn tụ của chị Uyên cảm nhận sau 15 năm làm chương trình nó có khác lúc chị bắt đầu? Nếu như mà hồi xưa thì mọi người cứ nói đến đoàn tụ, đến sum vầy, tức là nó là một cái chấm dứt đúng không? Thế là đến đấy nó là một cái gọi là mỹ mãn rồi, hoàn mỹ rồi, nó là đỉnh cao rồi đúng không? Đến bây giờ thì mình lại nghĩ khác. Đến bây giờ thì mình nghĩ là nó là một cái ở trong dòng chảy cuộc sống. Cái đoàn tụ đấy nó làm cho cái vết thương ấy hoàn toàn lành. Và sau đấy cuộc sống nó sẽ lại tiếp tục diễn tiến với những cái thử thách mới, nó có những bài học mới, nó có những cái biến cố mới. Và cái điều đấy nó không liên quan đến cái sự đoàn tụ. Chỉ biết rằng khi người ta bắt đầu tham gia vào cái phần đời mới ấy, thì trái tim người ta lành rồi. Điều đó nó có thay đổi cái ý nghĩa của sự đoàn tụ gia đình của chị không? Nó không có thay đổi gì cả. Bởi vì là cái mà bọn mình đạt được đấy là làm một cái trái tim nó đang bị hở trở nên lành. Vậy nó có làm cho trái tim của mình nó lớn hơn không chị? Mình luôn luôn nghĩ rằng là mình không có bao giờ tự đặt câu hỏi đấy cả. Nhưng mà mình luôn luôn nghĩ rằng đấy, tức là nó có một cái thời điểm khi người ta đoàn tụ là người ta được hết tranh vênh, người ta hết trông tranh. Vào cái thời điểm đấy chắc chắn là hết trông tranh, hết những câu hỏi, hết cả những cái đau khổ, hết những cái tự ái, hết cả những cái kiểu như là suy luận theo kiểu là mình có bị bỏ không? Mình có phải là con nuôi không? Mình có phải là kiểu như không ai đi tìm mình không? Kiểu như vậy. Thì nó chấm dứt ở đấy. Người ta rõ hết mọi thứ rồi, nó không còn cái vết thương hở ấy nữa. Còn sau đấy cuộc đời có thể làm cho họ rất hạnh phúc, cuộc đời có thể là vẫn thường thử thách họ chứ. Thường một số khán giả thì cứ nói rằng là ôi cho chúng tôi xem lại cái cuộc đời của người đấy đi. Thực tế ra là họ có rất nhiều người hạnh phúc, nhưng có những người mà thực sự là mình không muốn khuấy động cái cuộc sống riêng tư của người ta. Tại vì sao? Bởi vì là họ có quyền với cái cuộc sống sau đấy của họ. Và cũng giống như chúng ta thôi, họ phải sống với cuộc sống sau đấy của họ, với tất cả những cái biến cố, những cái thử thách mới, tất cả những cái chu trình của nó là nó sẽ phải tiếp tục như thế. Bọn mình không guarantee cho họ rằng là bắt đầu từ thời điểm này trở đi thì anh sẽ hạnh phúc, tuyệt đối không có chuyện đó. Mà chúng ta hãy một cách rất là thực tế thì bọn mình đã hiểu rằng là đến cái thời điểm đấy họ lành, từ thời điểm đấy về sau họ sẽ tiếp tục một cái cuộc đời với cái điểm xuất phát như vậy. Đấy là đoạn đời mới. Chị có bao giờ cảm thấy đặt câu hỏi là tại sao những cái câu chuyện đoàn tụ, những cái bài học từ chia ly nó có ý nghĩa đến như vậy, nhưng bây giờ người ta không có thời gian lắng nghe, người ta cũng không có một cái sự chú ý đến điều đó không chị? Mình luôn luôn nhìn thấy cái hình ảnh của một cái tờ giấy thấm. Bây giờ các em trẻ sẽ không bao giờ viết cái tờ giấy thấm đúng không? Tức là hồi xưa dùng cái bút mực ấy. Thế hồi xưa thì bọn mình đi học ấy là còn phải cầm cái lọ mực con tí, cái tòng tanh chấm bút mực vào đấy. Xong rồi ví dụ mà nó nhỏ một giọt ra thì ai mà quý lắm thì có một tờ giấy thấm. Nếu mà nó có rơi một cái tờ thấm đấy vào thì nó hơi loang nhẹ ra, nó loang ra. Nó không bao giờ loang ra hết tờ giấy, nó cũng không loang xuống dưới. Nó chỉ loang ở trên đúng cái tờ giấy thấm ấy thôi, nó loang tròn ra. Và thế là hết. Thì nói thật là nếu mà Như Chèo Chia Ly tồn tại 15 năm rồi và bây giờ người ta vẫn cứ tiếp tục xem lại những cái số đầu tiên á, thì điều đấy có nghĩa rằng là đấy, nó có một cái chút giá trị nào đó. Cái lượng mà người mà đăng ký trên kênh YouTube của bọn mình nó gần 500.000 thôi. Mình nghĩ là những cái người mà đăng ký vào kênh này thì nó lại có cái giá trị với họ. Tức là nó không giống như là đăng ký trên một cái kênh vui đúng không? Kênh kiểu như giải trí.
Nhưng mà cái này thì nếu mà ai đã chấp nhận đăng ký thì nó cũng phải có một cái gì đấy, bởi vì nó cũng rất là nặng nề mà. Em muốn hỏi chị một câu hỏi khó nữa. Tại vì lý do tại sao em đặt câu hỏi lúc nãy là bởi vì em có cảm giác cuộc sống chắc là sẽ tốt đẹp hơn nếu mà người ta có một cái sự lắng nghe tốt hơn. Người ta có thể quan tâm không chỉ câu chuyện của bản thân mà còn phải có cái sự đồng cảm và thấu cảm với những câu chuyện xung quanh của họ. Thì mình bỏ qua những người họ tìm được cái ý nghĩa của như chưa hề của cuộc chia ly. Chị bây giờ có gặp một nhóm người họ không hiểu tại sao cái chương trình đó cần phải tồn tại, tại sao mọi người vẫn đang làm thứ mọi người đang làm, họ không có bất kỳ cái sự đồng cảm, không có sự kết nối đâu không chị? Có một cái lạ là có lẽ là tại vì họ có lịch sự ấy, cho nên là mình cũng chưa, nói thật là mình chưa bao giờ gặp một ai nói thẳng ra cái điều đấy. Nhưng mà thực tế ra thì mình nghĩ là cũng khó mà có thể nói vậy, hoặc là họ không quan tâm hoặc là ấy, chứ còn để mà họ phủ nhận thì chắc là mình nghĩ là khó. Bởi vì thật ra ấy thì là con người nói chung á, thì dù là ai đi chăng nữa nó cũng có một cái rất là kiểu như là nó có một cái gì nó rất là chung. Đấy là cái tính người mà. Thế thì cái này thì nói chung là nếu mà bảo là để phủ nhận thì chắc là mình chưa bị gặp phải, hoặc là kiểu như vì lịch sự người ta không nói thẳng vào mặt mình thôi, nhưng mình nghĩ cũng khó. Nhưng mà để cho nó trở thành gọi là rộng lớn, mình có 5 triệu người xem thì không, nói chung là tương đối khó. Tại vì thực tế ra là đến một cái thời điểm nào đó và một cái thời điểm nào đó ở trong cuộc đời thì người ta mới dễ đọc một cái gì đấy, đúng không? Thì giống như một quyển sách vậy đó. Có phải là cái lúc mà trẻ thì mua đủ thứ đúng không? Tiểu thuyết một tí, ngôn tình một tí, rồi là kiểu như marketing một tí, rồi design một tí, các thứ vân vân. Nhưng mà đến một cái tuổi nào đó thì người ta mới bắt đầu đọc một số cái dạng nào đó. Đó, thì như chị Chili nó cũng thuộc lại là tùy người vào thời điểm nào đấy thì sẽ tiếp cận với nó, chấp nhận nó. Mình biết ơn những người mà kiểu như là xem như Chili. Thứ nhất là họ có cái sự đồng cảm. Cái thứ hai nữa là thực sự ấy, nó giống như là mình có thêm một người đứng ở bên cái phe này ấy. Mình luôn luôn nghĩ là cái sự quan tâm đến những người mà không có tiếng nói gì cả là cái sự quan tâm quan trọng nhất. Mình nghĩ là những cái người mà quan tâm đến động vật chẳng hạn những cái con mà không biết nói gì cả đó, mình luôn luôn đánh giá là đó thực sự là nhân tính đấy. Em nghĩ là thật ra con người chúng ta dễ bị cuốn đi những cái câu chuyện màu hồng, những câu chuyện tích cực, những câu chuyện của thành công, nhưng mà thật ra người ta ngại đụng chạm với những cái chủ đề mà nó tiêu cực, nó mang màu sắc không có may mắn. Nhưng mà thật ra cái yếu tố tính người, rồi cái sự đồng cảm, cái sự thấu cảm á, thật ra là nó sẽ kết nối tốt hơn. Giống như em làm nói, tại sao chúng ta chỉ bàn về những câu chuyện của những người thành công, vậy đâu là những câu chuyện của sự thất bại. Thật ra cái bài học ở đó nó còn lớn hơn nhiều. Giống như chúng ta cứ cố gắng đi tìm cái câu trả lời thế nào để hạnh phúc, nhưng thật ra là cái trải nghiệm chúng ta thông qua những điều không mấy vui vẻ lại cho chúng ta học được nhiều thứ hơn, và chúng ta lại gần đến hạnh phúc hơn. Thật ra hôm nay em rất cảm ơn chị Uyên đến đây chia sẻ với em và Education rất là chân thành. Thì em hy vọng là các bạn đủ kiên nhẫn để nghe hết cái buổi nói chuyện của chị em mình, và các bạn ấy tìm thấy được những cái viên ngọc lấp lánh. Đó là yếu tố nhân tính, đó là yếu tố của cuộc đời không thể tránh khỏi, đó là yếu tố làm sao để đối mặt, đó là những yếu tố của chuyện là có lẽ chúng ta phải trân trọng nhiều thứ đang diễn ra xung quanh cuộc sống chúng ta, và chúng ta nên hiểu rằng chúng ta cần phải sống, chúng ta cần phải nhìn vào những cái cảnh tích cực. Bởi vì đâu đó có rất nhiều người khổ hơn mình, đâu đó có nhiều người họ ao ước có được một cái cuộc sống bên cạnh người thân giống như mình, mà mình là người dễ dàng, có từ tiếng Anh là take for granted, có nghĩa là dễ dàng xem nhẹ. Thì em hy vọng là buổi nói chuyện của chị em mình á, nó sẽ khiến mọi người dừng lại suy nghĩ một chút. Thật ra dòng chảy cũng sẽ là dòng chảy thôi. Nhưng mà em cũng tin là những cái người mà cần nghe câu chuyện sẽ tìm thấy câu chuyện. Em rất là cảm ơn chị Uyên, em rất cảm ơn chị vì đã rất là kiên trì với Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Em cảm ơn chị đã rất là chân thành mang đến câu chuyện của sự chia ly hôm nay với em một cách rất là khiêm tốn, thật sự rất là khiêm tốn và thật sự rất là chân tình.
Và thật ra em thấy rất là cảm động. Em rất là cảm ơn chị. Em rất là cảm ơn chị đã đến với em và đến với Education. Cảm ơn Hùng. Mình vốn là đã khâm phục Hùng từ lâu rồi. Đây là một cái cơ hội cho Như Chè với Chi Ly nữa. Đồng thời thì mình cũng nói rằng là thực ra thì mình rất là ghét cái việc gọi là educate các thứ vân vân, bởi vì mình thấy mình làm cái công việc của mình ghét những từ như sứ mạng rồi các thứ vân vân, nó không có. Nhưng mà mình lại luôn luôn nghĩ đến cái chuyện rằng là ví dụ như Denver chẳng hạn, trong bài có một cái bài hát lòng mình còn chưa ngăn nắp. Cái từ đấy nó là sao trời, đây lên nó là gì, nó là giải trí hay là sẽ không? Thực sự nó là một cái giọt mực mà thấm lên cái dây thấm đó. Tức là nó có thể vô tình thôi, nó làm thấm cả mình luôn. Thế thì mình cũng chỉ mong là, nói chung là cái này nó chỉ là một cái chuyện nhỏ thôi trong đời nó một ti tỉ chuyện, mà nó ti tỉ nghề, nó ti tỉ những cái có thể enjoy được. Thì một lúc nào đấy nếu mà với một bạn nào đó giống như là cái nhóm của mình chẳng hạn, các bạn rất trẻ nhưng các bạn đã thấy rằng là ở đây là một cái công việc mà các bạn lựa chọn rồi. Một người mà đứng trước một cái sự lựa chọn mà biết được chắc chắn là mình lựa chọn cái này, mình đấy là một cái sự may mắn khủng khiếp cho một người trẻ. Thì ước chi mà EduStation cũng có tạo ra được những cái mà gọi là cái nhỏ thôi, nhưng mà để khi các bạn phải lựa chọn thì các bạn ấy có thể rõ ràng hơn. Vâng, thế là chúng ta đã kết thúc cái buổi nói chuyện hôm nay với chị Uyên. Hy vọng các bạn sẽ tìm thấy đâu đấy những cái câu chuyện, một cái sự kết nối nào đó của bản thân với những gì mà chị Uyên đã chia sẻ. Rất là cảm ơn chị Uyên đến đây ngày hôm nay. Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi và xin chào và hẹn gặp lại.